Gần đây chúng ta đã được xem video background story của nhân vật Doctor, một nhân vật đời đầu của Identity 5. Nội dung video này có thể được hiểu như một lời độc thoại nội tâm của Emily, kể lại quá trình cô đi từ một bác sĩ có lý tưởng chữa bệnh đến một người phạm sai lầm nghiêm trọng, rồi tìm cách đối diện với quá khứ tại Oletus Manor. Điều đáng chú ý là các câu thoại trong video không phải toàn bộ là lời thoại nguyên văn của Emily. Chúng được viết theo kiểu ẩn dụ, cô động hóa cốt truyện. Khi đặt chúng cạnh lore của Doctor, ý nghĩa trở nên khá rõ. Trước khi đến với phần phân tích, mời các bạn xem qua background story của nhân vật này. Ban đầu, tất cả đều vì những lý tưởng cao đẹp và những lời thề trang nghiêm. Nhưng thực tế lại nặng nề hơn bất kỳ lời thề nào. Đã từng có lúc tôi đặt phán đoán của bản thân lên trên những lời thề của mình. Nhưng những gai nhọn của tội lỗi vẫn đâm sâu vào lòng, trong khi sợi dây sinh tồn ngày càng siết chặt quanh cổ tôi, kéo tôi vượt qua giới hạn cuối cùng của bản thân. Chính sai lầm duy nhất ấy đã buộc tôi phải chạy trốn khắp nơi. Thế nhưng, chính một cái tên đã giúp tôi tìm được con đường của mình. Nếu đôi tay đã tan vỡ này vẫn có thể mang lại sự cứu rỗi và chuộc lại lỗi lầm, vậy thì hãy để tất cả bắt đầu từ đây. Tiếp theo, chúng ta hãy đến với phần phân tích. Ở đầu video, Emily có nói rằng ban đầu tất cả đều vì những lý tưởng cao đẹp và những lời thề trang nghiêm. Đây chính là điểm xuất phát của Emily. Emily trở thành bác sĩ vì cô từng khao khát một cuộc sống ổn định và muốn đem lại cảm giác an toàn cho bệnh nhân. Cô còn đặt ra những nguyên tắc rất nghiêm khắc cho bản thân, không làm tổn hại bệnh nhân và đặt sức khỏe của bệnh nhân lên hàng đầu. Vì vậy, câu này không đơn thuần nói về ước mơ làm bác sĩ, mà nói về lời thề đạo đức mà Emily từng tin tưởng. Nhưng phòng khám của Emily không tạo ra đủ lợi nhuận và cô bắt đầu cảm thấy cuộc sống ổn định mà mình mong muốn đang sụp đổ. Chính áp lực đó khiến Emily thực hiện những dịch vụ y tế tư nhân bất hợp pháp để kiếm tiền. Đây chính là một trong những bước ngoặt đầu tiên trong cuộc đời của Emily. Cô không thật sự xấu xa. Cô sống vì thực tế, và thực tế thì vô cùng phũ phàng. Điều này khiến nhân vật trở nên phức tạp hơn. Emily không bước vào con đường sai trái ngay từ đầu. Cô thỏa hiệp từng bước với nguyên tắc của chính mình để duy trì cuộc sống và phòng khám. Đã từng có lúc tôi đặt phán đoán của bản thân lên trên những lời thề của mình. Đây có lẽ là câu quan trọng nhất về sự tha hóa đạo đức của Emily. Từng có nguyên tắc rõ ràng không làm tổn hại và luôn đặt sức khỏe bệnh nhân lên hàng đầu. Nhưng rồi cô tự cho rằng mình có thể quyết định trường hợp nào nên phá lệ. Việc thực hiện những ca phẫu thuật bất hợp pháp là minh chứng rõ nhất. Ban đầu các ca phẫu thuật đem lại tiền và giúp phòng khám có thể duy trì. Nhưng cuối cùng, ca phẫu thuật cho Martha Remington xảy ra biến chứng xuất huyết nghiêm trọng. Lydia không thể cứu được Martha và đứa trẻ. Sau đó cô bỏ trốn. Hình ảnh những chiếc gai nhọn quấn quanh cơ thể cô là phần phản ánh rõ nhất trạng thái tâm lý của Emily. Emily có thể đổi tên, rời khỏi phòng khám và trốn tránh pháp luật, nhưng không thể xóa ký ức về những gì mình đã làm. Việc liên tục phải trốn chạy khỏi sự truy đuổi bởi luật pháp và sự giằng co đấu tranh trong tâm lý của Emily đã kéo cô khỏi giới hạn cuối cùng của bản thân. Điều đáng nói là Identity 5 không xây dựng Emily như một nhân vật hoàn toàn vô tội. Cô có trách nhiệm với lựa chọn của mình. Nhưng game cũng không đơn giản hóa cô thành một kẻ sát nhân máu lạnh. Cô chỉ như một người bình thường, vô tình bị ép đến bước đường cùng. Thế nhưng, chính một cái tên đã giúp tôi tìm được con đường của mình. Đây là câu có nhiều tầng nghĩa nhất. Tên ở đây có thể là danh tính mới của cô, Emily Dyer. Với một vỏ bọc mới, cô bây giờ có thể làm lại cuộc đời, chuộc lại lỗi lầm của mình. Hay tên ở đây chính là Emma, vì trong nhật ký của Emily có thể hiện rõ mong muốn sửa chữa sai lầm trong quá khứ và chữa trị cho Emma. Hoặc cũng có thể tên ở đây ám chỉ người đã giúp đỡ cô hay đã đưa cô đến Oletus. Câu cuối cùng, vậy thì hãy để tất cả bắt đầu từ đây. Chính là điểm kết nối với Oletus Manor. Emily tin rằng Manor có thể cho cô một cơ hội để sửa chữa quá khứ, nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại. Cô đã phải bỏ mạng trong một trò chơi vô cùng nguy hiểm và tàn nhẫn. Emily không phải câu chuyện về một bác sĩ tốt hay một kẻ sát nhân. Đó là câu chuyện về một người từng có lý tưởng, từng phá vỡ chính lý tưởng ấy, rồi dành phần đời còn lại để chạy trốn khỏi hậu quả, rồi phải trả giá cho lỗi lầm bằng cả tính mạng. Và hình ảnh cô đứng cạnh Emma ở phố Cát Trắng cũng là mong muốn cuối cùng của cô. Nó cũng là kết thúc cho phần phân tích về cốt truyện của Emily. Nếu có gì chưa hợp lý, mong các bạn bỏ qua và góp ý dưới phần bình luận. Đừng quên like và share cho bạn bè và gia đình các bạn cùng xem. Và mình là Lo. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.